đèn hậu. Đây đèn hậu phía ngoài dành cho Toyota Camry bản 2015 đổ đi. Cái này có hàng chính hãng này, ba sản phẩm này, sản xuất tại Toyota Thái Lan. Cái này của nó hàng chính hãng các bác xem nhé. Đây, hàng sản xuất tại Photo Thái này. Đèn này thì chưa có bóng rồi, bác hiện chờ luôn. Đây, hàng Thái Lan này, có đây là phân ghế này, bên lái này. Đây có hàng chính hãng các bác nhé, có mã vạch này. Đây có trên bên lái bên phụ, cái này là bên lái các bác nhỉ.